Trong tập này, chúng ta sẽ cùng nhau ghé thăm làng Môn ở Kanchanaburi, một trong những ngôi làng rất đặc biệt, giáp ranh với biên giới Myanmar. Nơi đây chính là nơi có cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan. Và đằng sau lịch sử của cây cầu gỗ này là một câu chuyện rất là dài. Lát nữa Khoai sẽ kể nha. Và vì chỗ này giáp ranh với biên giới Myanmar, nên là Khoai cũng có một cái chuyến đi tới sát gần phần biên giới luôn. Myanmar thì đang bất ổn, nên là chắc chắn là mình sẽ không qua được phía bên kia biên giới rồi. Nhưng mà mình cũng phải đối mặt với một số cái trạm gác gần biên giới để mà tới với một cái quán ăn trong rừng. Khúc này là mấy anh ở trong trạm kiểm soát á, yêu cầu Khoai là dừng xe lại. Và nguyên nhóm đã phải tấp xe vô trong lề để mà nói chuyện với anh. Just go to restaurant. Restaurant. Nhưng mà trước khi tới với làng Môn và quán ăn trong rừng này thì chúng ta sẽ cần phải ghé thăm một con thác rất nổi tiếng trong vùng. Đó là thác Erawan. Rời khỏi căn nhà mà Khoai ở mấy hôm nay, mình sẽ tiến ngược lên thượng nguồn, gần phía con thác Erawan. Hôm nay chúng ta sẽ rời xa cái căn nhà này để tới một căn nhà khác. Gọi là nhà cũng không đúng mọi người, tới một cái khách sạn nhỏ và nằm cạnh con thác Erawan rất là nổi tiếng ở Thái Lan. Bên tay trái của chúng ta là một dòng sông xanh ngọc bích. Và chúng ta sẽ cùng nhau đi vô một cái khách sạn nhỏ bên cạnh dòng sông Ngọc Bích đó. Ở đây người ta có mấy cái khách sạn á, người ta xây kiểu nhà sàn, nhà nổi trên cái bờ sông luôn mọi người. Một tối mình nhìn ra dòng sông, mình có thể tắm trên sông đó. Sao thấy vắng quá vậy? Không có chú bảo, không thấy chú bảo vệ ở đây luôn. Chắc mình cứ đậu xe mình vô đại đi. Chắc đây nè, chỗ này là lễ tân nè. Không? Rồi thấy khóa cửa nha. Sao anh thấy giống như bỏ hoang nữa? Như nè. Ủa? Ê, có cái dây cọng dây xích khóa lại luôn kìa. Có khi nào mình bị ấy không vậy? Em trả tiền rồi mà mấy anh. Ủa có bị xì cam không vậy? Mà thấy cũng có xe mà. Có xe mà, thì cứ đậu xe đi rồi mình đi vô mình coi thử. Là cái đó giống cà phê quá vậy. Làm hết hồn. Ủa có cà phê nè. Wow, người ta làm cái thác nhỏ nhỏ ở trong quán cà phê, nghe tiếng cũng dễ chịu. Và đây là quầy lễ tân khách sạn bên đây. Yeah. This is a welcome drink. Không khắp. Có nước chào mừng nữa mọi người. Chắc chắn là nước nho rồi, mùi nho rất là đặc trưng mà nó hơi ngọt. Em thấy không? Không. Rồi. Thì cầm chìa khóa đi thì. Rồi. Chúng ta đang ngồi ngược mọi người và chúng ta đang đến phòng của mình ở cạnh bờ sông. Đúng rồi, Vali anh đang dựa vô luôn rồi. Xa hả? Xa ha. Nhìn tưởng đâu là cái khuôn viên của cái khách sạn này nhỏ mà cũng rộng mọi người. Đây có mấy cái căn bungalow nhỏ nhỏ đó nè. Có cái hồ bơi trên đây. Rồi chúng ta tới bờ sông rồi. Không, anh thấy cũng gần em ơi. Anh đang bắt đầu xuống dốc mọi người. Sao mấy cái nhà này nó xanh lè vậy? Trên... Sao trên hình thấy nó cũng có gỗ đâu mà bây giờ sao nhìn nó xanh lè ta? Xanh lè vậy. Ôi trơn quá ha. Xanh lá cây toàn tập luôn. Cảm ơn khách. Em có bao nhiêu tiền ở đây cũng khắp.
Rồi. You want me to take? No. We can do it by ourselves. Bye bye. Đó, hai đứa nằm nè. Hai cái giống gần nhau đó. Gần đó đó. Bỏ vali đây đi. Rồi, chào mừng mọi người tới với khách sạn có view sông. Mát quá. Mát thiệt luôn á. Trời. Ôi mấy cái con này là mấy cái con mà cái gì phượng hoàng đó, phượng hoàng đất. Mấy cái con mà cái mỏ nó bự bự mà vàng vàng mà nhiều màu á mọi người. Chim này kiểu được vô sách đỏ Việt Nam luôn á. Trời thích quá. View đẹp quá. Cái này mà tắm chắc là đã luôn á. Hoặc là chiều chiều ngồi để uống cà phê cũng thích nữa. Quá thích. Đã ha. Rồi qua phòng chị Thùy coi thử. Bán gì? Không có cần mang vali ở phòng đâu. Su kia nó sẽ chiếm phòng của mày. Sao hả? Ê, phòng chị Thùy đẹp hơn Su ơi. Ủa sao vậy? Trang mà. Nè, cái táp đầu giường này đỡ sến hơn phòng mình. Phòng mình cái này nó có nhiều bông sến lắm. Có gì đâu. Nên là mình phải cướp thôi. Kia đi, tắm ở ngoài bồn kia họ an toàn lắm, private lắm. Nhìn chung thì khách sạn này cũng cũ lắm rồi. Kiểu cơ sở vật chất lâu rồi không có được nâng cấp á, nên là nó sẽ có cái mùi hơi mốc mốc. Với lại là cách âm cũng không tốt lắm nữa. Được một cái là cái view quá đẹp, nên là bù qua sớt lại mọi người. Với lại nếu mà ai không thích tiếng ồn á thì có thể cân nhắc, tại vì mình ở đây mình sẽ được nghe cái tiếng của mấy cái phà chạy qua chạy lại nè. Cứ 1-2 tiếng sẽ được chạy qua một lần. Và mấy cái phà này bật nhạc sung dữ lắm luôn. Thì ra Khoai cũng rất là mê được lên phà đó để đi ngắm dọc cái hai bên bờ sông á. Nhưng mà rất tiếc, nhóm Khoai đã gặp một cái sự cố trong buổi chiều hôm nay. Và câu chuyện bắt đầu ngay từ lúc nguyên nhóm quyết định là sẽ đi tắm. Vì đây giống như là một con sông nhưng mà được chặn dòng lại làm đập thủy điện á, nên là cái nước nó rất là lặng và nước nó cũng trong nữa. Rồi hai bên bờ này người ta làm những cái khách sạn như vậy để cho khách chủ yếu là tắm nè, chèo kayak. Mày nhảy chưa? Về chưa nữa. Em nhảy xuống trước cũng lượng vam lôi thì xuống. Ê, chết chơi đất kính ơi. Ủa thiệt luôn hả? Chết rồi. Ê, chết chơi đất kính ơi. Ủa thiệt luôn hả? Chết rồi. Chết rồi. Khúc này thì Khoai cũng tắt cái máy quay chính rồi. Có cái flycam, cái máy bay từ xa mọi người nó vẫn còn đang bay trên trời nên nó quay lại được cái cảnh này. Nguyên đám đứa nào cũng hết hồn hết trơn, đứng như trời thần luôn. Thì cũng không biết làm sao mà lặn xuống dưới được. Tại khi mà hỏi mấy bạn nhân viên đây, mấy bạn nói là vì đây là lòng hồ thủy điện nên nó sâu tới khoảng 15 mét. 15 mét là bằng ngang với cái tòa nhà cỡ 5 tầng đó mọi người. Và ở dưới đó nó không phải là bằng phẳng nữa mà nó đá rồi cát rồi sình lầy nữa. Nên là thật ra là nếu mà không phải là cái người thợ có thiết bị chuyên dụng thì không thể nào mà lặn xuống để kiếm cái mắt kiến được. Và sau khi mà nói chuyện với lại nhờ bên phía khách sạn trợ giúp thì cuối cùng giải pháp được đưa ra đó chính là hãy từ bỏ đi. Hãy từ bỏ đi kiếm một cái mắt kiến mới đi. Đó chính là giải pháp dễ nhất. Và trong lúc mà mình buồn nhất thì cái phà này lại xuất hiện nữa. Bây giờ thì cái phà không đi một mình mà đã đem theo rất nhiều những hành khách. Nó càng làm tăng thêm cái sự tiếc nuối của mấy anh em. Thôi không sao, mình nhủ lòng là chúng ta sẽ kiếm được mắt kiến mới thôi. Nhưng mọi thứ không đơn giản như là mình nghĩ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi ra thị trấn cách đây cỡ 1 tiếng chạy xe để mà đi cắt cái cặp mắt kiến mới luôn mọi người. Su bây giờ thành người người không thấy rõ đường nữa. Được, đi đường này được. Cắt kiến thì Khoai nghĩ chắc là phải 1-2 ngày mới có, hy vọng là có sớm, chứ không thì chúng ta sẽ phải ở đây đợi. Vậy là cái kính có Su. Trời ơi. Và bây giờ Khoai sẽ là người lái xe mọi người, vì Su hết thấy đường rồi. Bình tĩnh nha mọi người.
Tại vì đường bên Thái Lan nó sẽ ngược với đường Việt Nam mình chạy bên tay trái nữa. Rung thì không luôn hả? Mày tin tưởng tao vậy sao? Ôi, Bên kia nó ngược với Việt Nam mọi người. đẩy lên trời, đẩy lên trời. Cái này là cái gạt mưa chứ không phải cái nhanh ở bên tay này. Ác thiệt chứ. Vô, thẳng tiến luôn. Chúng ta sẽ cùng nhau đi lên thành phố để mà cắt kiến. Từ đây tới đó khoảng tầm 70 cây số mọi người. 6-70 cây số gì đó. Và hy vọng là mình có thể tới trước 7 giờ tối để mà kịp cắt. Bây giờ là 6 giờ. Cố lên, cố lên, cố lên. Nhưng mà vì chúng ta đang ở nông thôn và cái mà chúng ta không có nhiều nhất chính là thời gian. Một cái mắt kiến muốn cắt được ở nơi này với một cái trồng đặc biệt nhiều khi phải mất tới mấy ngày trời. Hy vọng là ổn. Nhưng mà tình hình thì không giống như là chúng ta hy vọng. Cô chủ tiệm mắt kiến thử rất là nhiều những cái phôi kiến khác nhau, nhưng mà cái nào cũng không phù hợp. Không được à? Tại vì yêu cầu mắt kiến của Su bao gồm cả loại lẫn cận nữa mọi người. Và cái phôi kiến đó không phổ biến ở đây. Rồi tiêu rồi. Thế là không được thì chạy lên trên thành phố kia luôn Su. Đi nửa tiếng nữa. Không ổn thì thôi. Ủa sao nó mờ cam? Thấy gì đó đúng không? Đi kỳ vậy đó. Đấy là lúc bình thường em nhìn vô cái máy đúng không? Là cái máy nó sẽ đo xong rồi cái nó rõ cái mắt. Em nhìn thấy cái hình ở trong nó rõ mà nãy chị bấm sao em không thấy rõ gì hết trơn, nó mờ cam. Vậy thôi kia chị bấm lại không? Nó mờ cam rồi.มันเอาเป็นแลบ Can you hold? อิงกันจะต้องเรียนโอเคเซ็นเซ็น Ủa sao chị kêu lỡ trên Canary không có luôn rồi? เพราะว่า Tiêu rồi. ไอ้พวก 3 days. 3 ngày mới có kiến hả? Tiếp thôi. Thẳng tiến thôi. Hồi nãy chị đã nói một cái câu mà nguyên đám xám hồn luôn. Chị kêu là phải gửi về Bangkok mới có được cái chồng. Áp lực quá. chỉ kêu là nguyên cái tỉnh này không có. Có một chiếc xe đang đi phía trước chúng ta rồi. Mình sẽ xin đường để được. Ê, nó lộn hoài thì. Mọi người có thắc mắc là những ngày tới chúng ta sẽ ra sao không? Tất nhiên là chúng ta sẽ tiếp tục chuyến đi. Tại vì thần may mắn vẫn còn đang theo dõi Khoai. Nguyên đám khi mà chạy vô trong thị trấn để mà kiếm gì đó để ăn thì may mắn sao? Cái chị chủ tiệm mắt kiến chị gọi là chị nói là em yên tâm đi, ngày mai là sẽ có mắt kiến cho em. Chị sẽ chạy ra ngoài thành phố. Chị sẽ kêu người ta gửi liền cái phôi kính từ Bangkok về dưới này cho mình. Trong vòng chiều mai là có. Trễ lắm là chiều mai, còn trễ hơn nữa là tối mai thôi. Để nguyên đám cảm thấy rất là vui, hí ha hí hửng. Đi ăn buffet ăn mừng liền mọi người. Nói giỡn thôi chứ ăn buffet này cũng không phải là cái gì quá đặc biệt. Ở bên Thái Lan là Khoai rất là thích đi ăn buffet mà đồ nướng hay lẩu như vậy. Rẻ lắm, cỡ 200-300 ngàn người à. Và tất nhiên nước lẩu ở đây nó cũng sẽ không có đúng chuẩn như là mình ăn ở mấy cái tiệm lẩu mà kiểu Trung Quốc đó nha mọi người. Nó sẽ hơi lai với khẩu vị người Thái. Và hôm nay tiếp tục hành trình khám phá Kanchanaburi của Thái Lan. Thì chúng ta lại bắt đầu một ngày bằng một cái cơn mưa lâm râm và trời cũng phía trên đầu Khoai nè, trắng xóa một màu, không nhìn thấy màu xanh của trời đâu cả, toàn mây thôi. Vì trời mưa nên là hôm nay mình cũng sẽ hơi bể kế hoạch một chút. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau dọn phòng, trả phòng, rồi mình lên xe mình chạy qua thác luôn. Cái thác cũng gần đây à, cách đâu đó cỡ 15 phút đi xe thôi. Ban đầu dự tính của Khoai là có thể ở đây 1-2 ngày gì đó. Nhưng mà khi mà vô đây ở rồi thì Khoai thấy là thôi ở 1 ngày cũng được rồi. Với lại thời tiết ở đây cũng đang không đẹp lắm. Mình sẽ di chuyển tới nơi khác có thời tiết đẹp hơn. Nghiếu ở phía bên kia thì thấy cái phà nữa. Cái phà này qua nay chạy qua chạy lại mấy lần rồi đó. Mà Khoai còn một cái lời hứa là sẽ đi cái phà này, nhưng mà chưa đi được. Mà hai anh này cũng chất chơi ghê. Trời mưa nhưng mà vẫn lên phà để mà đi nha. Thôi hẹn dịp sau. Tạm biệt mấy anh, em đi trước đây. Chắc lọt quá. Ghê hả?
Khoai nghi té là có té thiệt luôn á. Tại cái xe lên dốc mà mình không có cái tay để vịn vô đâu hết, mà một cái tay cầm camera rồi. Trời ơi, ham quay là vậy đó mọi người. Tự nhiên thấy quê quá chừng. Bên này anh ơi. Xin lỗi mọi người. Vì bên Thái Lan chạy bên tay trái mà Khoai cứ lộn bên tay phải của Việt Nam mình. Bây giờ mình gạt mưa cái gạch. Trời thì âm u, cái này mà có nắng dịu dịu ha, chắc là đẹp lắm. Rồi mình sẽ xếp hàng đây để mua vé. We have 3 people. 930. Giá vé là 300 bạc cho một người mọi người. Là khoảng 260 tiền Việt Nam một vé. Là 3 anh em đi cộng với cái tiền gửi xe nữa là khoảng 800.000 á. Và đây chính là chi tiết giá vé. Mọi người sẽ nhìn thấy á, giá vé bán cho khách địa phương khoảng 60 bạc một người à. Nhưng mà dành cho khách du lịch là cỡ 300 bạc một người, gấp 5 lần. Ở Thái Lan họ có một cái chính sách á, là bán vé những cái địa điểm tham quan du lịch gì nè, cho khách du lịch quốc tế sẽ mắc khoảng 6 cho tới 8-9 lầnครับso với bán cho người dân địa phương. Nếu mà ở đây mà ai mà là học sinh sinh viên hay là người địa phương á, đi tham quan mấy cái địa điểm du lịch trong nước á, thì sẽ rất là rẻ. Cái này là vườn quốc gia cho nên là người ta bảo tồn tất cả mọi thứ. Mình vô trong đây giống như là mình chủ yếu là mình ngắm con thác thôi, nhưng mà người ta vẫn thu vé là vô cả một cái khu bảo tồn lớn này. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau kiếm chỗ đậu xe. Phí đậu xe bên Thái Lan thì Khoa thấy cũng rẻ. Thường thì mấy cái điểm tham quan du lịch này tầm 5-10 ngàn, 20 ngàn tiền Việt Nam mình à. Chắc đậu đây đi. Thẳng luôn. Xe này không có camera 360 đâu mọi người. Mình sẽ đậu dựa vào cảm giác. Đổ xu hẳn không? Hết sẹo. Đâu để ra coi thử coi. Ủa? Sẹo ở đây rồi. Cán dạch rồi, sao giờ đậu lại? Ôi trời ơi. Mọi người làm chứng với Khoai nha. Khoai lấy song song thôi canh theo cái xe bên cạnh. Nên là song song xe bên cạnh nhưng mà bị méo cái ô. Ở trong đây chúng ta có thể tắm nữa mọi người. Nên là nếu mà ai đi tham quan chỗ này thì nhớ đem theo đồ bơi. Mình có thể tắm xong mình thay đồ. Dù là trời mưa nhưng mà không khí cũng rất là ẩm ướt luôn. Kiểu trời vừa nóng mà độ ẩm cao nên da của mình nó cứ ướt mà nó không có bốc hơi được á. Cảm giác người lúc nào cũng rít hết. Thủy thủ theo cây quạt luôn nè mọi người. Không có quạt là không chịu được. Đây. Mình sẽ tới cái tầng 1 đầu tiên, tầng 2, tầng 3, có 7 tầng, mỗi tầng sẽ có một tên khác nhau mọi người. Và người ta có để sẵn hình luôn. Nhìn qua hình thì Khoai đang nhìn thấy cái tầng số 5 là cái tầng mà Khoai thích nhất nè. Có cá ở dưới nè. Tầng số 1 là cái tầng trung bình thôi, không xấu cũng không đẹp. Tầng số 2 đẹp hơn một chút. Tầng số 3 nhìn thác cao hơn. Tầng số 4 thì nó giống một cái ghềnh hơn là thác. Còn tầng số 5 á, thì nó giống như những cái bậc thang, còn nó những cái hồ nhỏ nhỏ nè mọi người. Rồi bắt đầu lên tầng số 6 và tầng số 7 là một cái thác cao ở trên đỉnh. Đố mọi người vì sao nước ở đây nó có cái màu xanh xanh mà nó hơi trắng trắng. Đây là một màu nước rất đặc trưng. Và những cái thác mà ở Việt Nam mình, nhất là ở cái khu Quảng Bình, Thanh Hóa, là Ninh Bình rồi đó, là mọi người sẽ thấy cái màu nước xanh kiểu vậy nhiều lắm. Trời ơi, thấy ham thiệt chứ. Trời ơi, cái con này màu xanh nước biển mà nó bự luôn kìa. Trời ơi, nhưng bậy nè, nó tới nè. Nó không sợ mình luôn á, phải để tay vậy nè nhưng mà tụi nó không sợ. Cái con này bự nhất luôn nè. Ghê quá, nó phập thiệt không trời. Đàn dài luôn. Còn nếu mà ở Việt Nam mình mà cái giống cá gần nhất mà đúng với cái con cá này thì mình hay có loại cá ở trên Tuyên Quang hay Hà Giang á mọi người, là cá bỗng á. Cá bỗng ở Hà Giang thì mọi người sẽ hay nuôi ở trong những cái hồ nước ở bên cạnh nhà và nước suối sạch đầu nguồn nó chảy xuống. Rồi người ta dùng cá bỗng này để mà làm gỏi cá bỗng hoặc là nấu những cái món ăn đặc sản rất là ngon.
Cá này thì tụi nó sẽ thích sống ở những cái nơi nước sạch, ví dụ nước ở thượng nguồn nè, ở những cái con suối chảy ra, hoặc là những cái nơi mà ngay đầu thác như vậy. Ê, con khỉ. Ê, coi chừng nó giật cái máy quay nha. Ôi, nó định tấn công chị đó rồi. Chị ơi, chạy đi chị. Chị ơi, chị. Cất bắt kiến chị ơi. Rồi, nó đã bị phát hiện, nó bỏ trốn rồi mọi người. Và đây chính là tầng thác đầu tiên mọi người. Tầng thác dễ đi nhất và cũng đẹp ở mức độ trung bình khá. Độ sâu và độ cao thác cũng ở mức độ trung bình luôn trong tất cả 7 tầng. Và cái hồ ở phía dưới chân thác nó cũng không có quá sâu, tại vì cái độ cao của gần thác nó không lớn á, nên nó không có tạo thành một cái hố nước lớn để mà mình có thể tắm được, nên là nó cũng chỉ hơi cạn cạn thôi. Nhưng mà ở đây có một cái cảnh này rất đẹp nè, có một cái cây nó ngả ngang qua và mọi người hay đứng ở cái cây đó để mà chụp hình nguyên một cái hồ nước trong xanh. Và đây chính là tầng thác thứ hai mọi người. Tầng thác này thì Khoai thấy người ta tắm nhiều hơn, có một cái hồ nước sâu. Ui, tầng này đẹp hơn đó nha. Mà Khoai hơi tiếc là do mấy nay trời mưa á, nên là nước nó sẽ hơi đục đục chứ nó không có kiểu trong veo giống như những cái ngày mà trời không mưa quá lớn. Wow. Nước nó có một cái màu đục đục, xanh xanh. Và đây chính là một người bị cận không đeo kiếng đang đi. Và như mọi khi, Khoai giữ đồ. Nó giỡn chứ ở đây người ta cũng có tủ giữ đồ đàng hoàng mọi người. Tại Khoai hôm nay Khoai không tắm thôi. Khoai là một người cũng ít khi đi tắm mấy cái chỗ thác này nọ lắm. Mình là thuộc team đứng trên bờ ngắm mọi người tắm. Thiệt hả? Thiệt hả? Thu kêu là cá nó rỉa thiệt. Nó có đúng theo quảng cáo. Cá nhỏ nó rỉa. Nhột quá. Ê đảo vậy, anh cũng muốn cho nó rỉa. Ê nó gặm cái chân luôn á. Hạ xuống. Như mấy con đĩa vậy á. Ê mà nó cắn đau lắm. Sao rỉa dữ vậy con? Nó thấy mày là nó bắt đầu bu, nó ăn thịt mày đó. Nhột quá hả? Mày để yên cho nó cắn rồi. Nhột có ba nó cắn kỳ lắm. Kỳ lắm. Không phải kiểm. Mày để yên cho nó cắn rồi. Nhột có ba nó cắn kỳ lắm. Kỳ lắm. Không phải kiểu nhẹ nhàng giống như mấy con cá mà. Không có gì đâu. Như cái răng vô. Như cái răng vô cái chân của anh vậy á. Mọi người sẽ tưởng tượng giống như là nguyên một bầy chuột có lại nó gặm cái chân mình vậy đó. Mày bự hả? Xuống đi đưa máy lên cầm cho anh. Nổi da gà luôn á. Nhưng mà kiểu cảm giác như mấy con đũa nó buông mình nó khó chịu lắm. Mấy con cá massage này mọi người khoảng 5 phút đầu tiên là mình sẽ dễ nhột nhất. Sau mà mình ngồi hồi cái là mình thấy hết nhột à. Tụi nó sẽ ăn tế bào chết trên da của mình. Nhưng mà nếu mà ai có vết thương hở thì Khoai nghĩ là không nên tắm ở những cái hồ mà có cá massage này, tại vì tụi nó sẽ ăn những cái mài rồi những cái vết thương của mình nó dễ nhiễm trùng, nó cũng không nên. Tới đây thì mọi người đừng có quên quay mấy cái đoạn phim mà bơi chung với cá vậy nha. Mấy con cá nó sẽ tự động bơi xung quanh mình thành một cái vòng tròn, tự nhiên thấy mình giống thủ lĩnh của mấy con cá ghê. Rồi mà cái thác này cũng đẹp nè, ngồi góc này nhìn lên. Rồi đã quá. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới với cái thác số 3 mọi người.
Càng lên trên những cái bậc thác cao hơn, đồng nghĩa với việc là mình sẽ đi vô rừng sâu hơn. Và chúng ta có cơ hội nhìn ngắm được mấy em động vật hoang dã nữa. Ví dụ như ở đây, có một em đang nằm tỉnh queo luôn, ngắm khách du lịch đi qua đi lại. Thì hay mà bơi dưới đó cho nó cắn cái đi. Nếu mà Khoai không lầm thì đây là con kỳ đà nước, một trong những cái động vật hoang dã Ôi. ở trong khu này. Nó rất là tự do luôn. Mà mấy con này cũng rủi ro nha mọi người, nó cắn thì cũng có thể nhiễm trùng á, nên là mình tắm mình phải né mấy bà này ra. Tại mấy bả rất là tự do trong khu này, mà họ hình như là cũng không có thấy mấy bả sợ khách du lịch luôn. Đông khách du lịch dữ lắm mà mấy bả nằm yên bình thoải mái. Và đây chính là thác thứ 3. Cái thác mà đầu tiên Khoai nói Khoai nhìn hình Khoai thấy đẹp á, nhưng mà tới nơi thì thực tế không đẹp bằng thác thứ 2. Thác này thì có một cái lợi thế là có một cái hồ rất là rộng, và cái hồ này cũng không quá sâu, nên là mọi người rất là dễ dàng để mà tắm. Và dự định ban đầu của Khoai là Khoai không tắm, nhưng mà cuối cùng thì Khoai quyết định là thôi tắm luôn. Thác số 3 này không quá lớn, nó hơi nhỏ nhỏ à, nhưng mà mọi người sẽ nhìn thấy cái dáng thác nè. Nó giống như một cái lượt nó chảy xuống, nó rất là đều. Khi mà ở trong nước có rất là nhiều những cái khoáng, hồi nãy Khoai có đố mọi người là vì sao nước ở đây nó có màu xanh xanh mà đục đục á. Đó là vì nó có rất nhiều CA, CO3. Cho nên là những cái khoáng canxi đó nó sẽ đóng trên những cái đá và nó tạo thành cái lớp khoáng màu trắng trắng. Và khi mà Khoai lại gần cái cây nha, để mình quay lại kỹ hơn để mọi người có thể thấy được cái phần mà khoáng canxi nè, nó đóng lại. Nó đóng một cái lớp giống như một lớp đá mọi người bên ngoài. Và chính cái này nó tạo thành một cái màu rất là đặc biệt ở đây. Nó cổ kính và nó giống như là có một cái lớp đá bên ngoài vậy đó. Đây mọi người thấy mấy cái rễ nè. Bình thường là nó chỉ là rễ thôi, nhưng mà những cái rễ này nó đã bị đóng những cái khoáng lại để nó tạo thành những cái rễ trắng trắng. Nên nhìn cái cây nó cũng ma mị hơn. Nó cũng có cái gì đó hay hơn so với cái cây bình thường ở những cái suối khác. Wow, đẹp quá. Và đây chính là hành trình đi lên thác số 4. Chúng ta có một bậc thang rất là cao. Bình thường mọi người là người ta có cái tủ để giữ đồ dưới, còn Khoai hồi nãy tự nhiên cái Khoai lên tới cái thác số 3, Khoai phát sinh cái việc Khoai tắm á, nên là nguyên nhóm vậy. Chắc là mình bỏ số 4 này lên số 5 luôn mọi người ơi. Đây để Khoai đi ra đây để mọi người coi kỹ hơn nha. Thác số 4 thì nó hơi nhỏ, nhưng mà rất là trong, tại vì càng ở trên cao này thì nước thác nó càng trong so với những cái thác ở dưới thấp. Chỉ là hai cái cục đá lớn, xong rồi mọi người ở trên đây có thể trượt xuống. Và nhờ cái trượt đó nên là mọi người cũng rất là thích chơi ở trên cái thác số 4 này. Ở đây có một cái bảng mọi người. Thác số 5 và số 7 không được lên sau 3 giờ rưỡi chiều. Dạ. Rồi xong. Khoai nghĩ là vì lý do an toàn mọi người nên là thác số 5, số 6, số 7 người ta không có cho lên sau 3 giờ rưỡi chiều. Bây giờ mới khoảng 3 giờ 20 hay gì thôi à, cũng chưa phải 3 giờ rưỡi nữa. Không sao, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau rời khỏi thác này để mà đi tới một thành phố khác. Thành phố đó cách đây tới 3-4 tiếng đi xe lận. Và cái clip này còn dài lắm, tiếng mấy đồng hồ lận, nên bà con cô bác mình ở đây với Khoai nha. Mình sẽ cùng nhau tới với làng của người Môn, giáp ranh với Myanmar. Có nhiều điều đặc biệt ở đó lắm. Có cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan nữa. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng vào trong trung tâm. Gọi là trung tâm thì nghe lớn quá, nhưng mà thực ra là một cái xã nhỏ thôi mọi người. Mình sẽ vô trong đó để tới cái tiệm kiến, cắt kiến hôm qua đó, để lấy cái kiến cận cho Su. Chứ Su qua nay là Su đâu có thấy đường để đi chơi đâu. Rồi, vô mình có một cặp mắt kiến mới. Ok không? Chóng mặt hả? Ôi thiệt luôn. Ý là nó rõ lắm nhưng mà nó hơi chóng mặt một chút xíu. Cái là do kính mía thôi. Hay là qua nay em không có kính em giờ em không quen. Chắc vậy đó. Trời ơi, giống như là gọi là sao ta? Có một con mắt mới. Ánh sáng. Rồi lạnh quá. Sau những chuỗi ngày tăm tối hả?
Sao làm cái gì? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tới 3 tiếng mấy đồng hồ nữa để tới làng Mông, còn gọi là làng của người Mông mọi người. Một thị trấn giáp ranh với lại biên giới Myanmar. Ở đó thì sẽ có cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan và cũng như là có rất là nhiều điểm đặc trưng về văn hóa. Khoai nghĩ là Khoai sẽ dành vài ngày ở đó. Có một cái điều mà Khoai rất là tiếc á, là chúng ta đi cái đoạn đường này vào ban đêm, nên là suốt 3 tiếng mấy 4 tiếng đồng hồ thì mình chỉ nhìn thấy cái đèn xe thôi. Hai bên đường không thấy gì hết. Hai bên đường đáng lẽ là mình sẽ thấy được cây cối rừng rậm xanh tươi ha, mấy ngọn đồi đồ, nhưng mà cuối cùng thì chỉ là một màu đen. Ở nơi đây thì ban đêm á, cũng vắng người lắm, bà con cô bác đóng cửa ngủ sớm hết trơn. Nên là Khoai chạy dọc dọc ngoài đường mà cũng không thấy gì ăn hết. Chỉ có cửa hàng tiện lợi là còn mở cửa à. Cho nên là chúng ta đi thẳng tới khách sạn tối nay luôn. Mà khách sạn người ta cũng đóng cửa. 11 giờ mấy rồi mọi người, lễ tân người ta đi ngủ luôn. Có 3 đứa lù lù đi đặt phòng. Rồi giờ sao? 680. Bốn tiếng đồng hồ, 3 tiếng mấy gần 4 tiếng chạy trên đường. Và một ngày tắm suối tắm thác từ sáng tới giờ. Giờ chỉ ước chỉ muốn nằm lên trên cái giường thiệt là đã, xong ngủ một giấc thiệt ngon. Cái bên kia quá vậy? Dễ thương vậy. Coi đúng số phòng chưa? Rồi. Qua đuôi. Ở đây người ta có một cái ghế mọi người, cái phẳng luôn. Wow, lần đầu tiên mình thấy trong khách sạn để cái phẳng bự vậy luôn á. Không có gì đặc biệt, chỉ vậy thôi. Khuya như vậy thì không còn gì ăn hết mọi người, chỉ còn mì gói, cơm mua từ cửa hàng tiện lợi. Sao cơm đen thui lùi vậy? Cơm Thái Lan. Và đặc biệt là mấy cái gói canh, gói súp sấy thăng hoa mà mình đem từ Việt Nam qua. Có canh rau bùn ngót nè, có súp nấm nè, canh chua, xong rồi canh khoai mỡ nữa. Xong rồi còn có mì ly nữa. Nói chung là với khoai là bữa tối như vậy á là cũng ngon lắm rồi đó. Mình không đòi hỏi gì nhiều hơn ở một cái nơi xa xôi như vậy. Vậy chế nước sôi vô nó sẽ tự động nở ra. Vậy là có một bữa cơm canh ngon lành mà còn mang hương vị Việt Nam nữa. Rồi mời bà con cô bác mình ăn tối với khoai nha. Clip này còn dài lắm. Sáng ngày mai thức dậy chúng ta sẽ cùng nhau đi ra cây cầu và đến thăm làng của người Môn. Một trong những cái nơi mà có văn hóa rất đặc biệt ở Thái Lan. Ăn xong mình ngủ một giấc là sáng ngày hôm sau có mặt ở cây cầu này rồi. Và đây là cây cầu ở làng người Môn, cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan. Và cứ khoảng 5 giờ rưỡi cho tới 8 giờ sáng, ở nơi đây sẽ có một cái nghi lễ rất đặc biệt. Mời mọi người đi với khoai nha. Đây là hình ảnh vô cùng quen thuộc ở làng của người Môn. Những người dân sẽ đứng hai bên đường, không mang dép, để chân chạm đất, rồi sẽ múc từng cái muỗng cơm nếp gửi đến cho các nhà sư. Đây là một trong những cái truyền thống của người dân làng ở đây. Và sau khi nhận những cái muỗng cơm nếp này từ người dân thì các nhà sư sẽ gửi một cái lời chúc phúc. Và cái lễ cúng dường này không chỉ dành cho người dân địa phương mà còn dành cho cả khách du lịch nữa. Nếu mọi người tới đây mà muốn cúng dường cho các nhà sư thì mọi người đợi Khoai xíu, Khoai sẽ giới thiệu ở phần tiếp theo ngay bây giờ. Và bây giờ là khoảng 6 giờ sáng, và bên đây là Su, bên đây là Thùy. Mọi người sẽ thấy trời vẫn còn tờ mờ và tiếng ve kêu rất là lớn. Và chúng ta đang thấy một chị đang bưng đồ lễ trước mặt. À, ที่ใส่บาตรไหมคะพระอยู่ตรงหัวสะพานค่ะ
Thôi mình làm luôn đi. Dạ. Không phải vẽ ra cái bột á, cái bột truyền thống làm từ vỏ cây của người Môn. ไทยให้หน่อยว่าผู้ชายลายนี้ Thôi sẵn nên tự nhiên cái đang đứng giới thiệu cái chị thấy chắc chị nhìn là biết khách du lịch luôn á. Thôi sáng sớm chúng ta sẽ cùng nhau làm ให้กันคนละ một cái 100 บาทเที่ยวดอกไม้ไปใส่บาตรสาม Thì trước đi. นะ she first. งานผู้หญิงก็จะเป็นลายดอกไม้ Trời ơi, sao chị bắt khách hay bây giờ đi tôi làm luôn không? Anh làm trước đi. Không. Rồi mình đã có một cái bông làm từ bột của vỏ cây của người truyền thống của người Môn lên trên mặt. Mà đẹp ha, cái này làm hình bông hoa đẹp quá. Rồi cái bôi ra không? không để ý nó Nếu cần thì bơi, còn không bơi không để mình. À, trả tiền. Sạm. À, 3. ร้อยมากอันนี้2อันนี้3คนร้อย Hết hồn. Dễ thương quá. Cái bông này chắc là chỉ dùng để cúng dường. Cảm ơnครับ เอาดอกไม้ใส่บาตรเหรอคะ Ở đây là cái đầu cầu của một cây cầu tên là cầu đỏ mọi người. Đây, mọi người thấy một cây cầu màu đỏ nó dài thòn kia. Và cái cầu này sẽ nối đến cái đầu cầu gọi là cầu Môn ở phía bên kia, là cái cầu đặc biệt mà mình sẽ phải tới trước khi mà các nhà sư đi qua. Chị nói là mua đồ lễ. Sao đồ lễ của chị toàn là bánh kẹo với đấy นู่น không? นะพระนู่นนะพระ Thôi, kệ mua đại đi. Su cho anh tiền mua đồ lễ đi, 2 cái này luôn đi. ตะกร้าละ100ค่ะ Những loại. Những loại. 10 bạc. อ่า Cảm ơnครับ. Rồi mình đi vô cầu đỏ để bắt đầu hành trình đi tới cầu Môn bên kia. Vì sao gọi là cầu Môn mọi người? Cầu Môn vì đơn giản đây là cây cầu bắc qua làng của người Môn. Người Môn là một tộc người rất là đặc trưng ở cái khu vực này. Và cũng là... Hello mấy em, chào buổi sáng nha. Trời ơi, thảnh thơi mới đừng cắn ta nha. Ta đang đi dâng lễ cho các nhà sư. Mọi người sẽ nhìn thấy bên kia chúng ta có những cái ngôi nhà ở gần cái mặt nước. Rồi xa xa bên kia là có một cái ngôi làng và có một tượng Phật ở trên cao. Và đó chính là ngôi chùa của các nhà sư. Và các nhà sư sẽ bắt đầu đi khất thực vào khoảng 5 giờ rưỡi, 6 giờ sáng. Và đâu đó khoảng 6 giờ, 6 rưỡi thì các nhà sư sẽ đi qua cây cầu gỗ phía trước này. Cầu này là cây gọi là cầu Môn, nối giữa bên đây là thị trấn của người Thái và bên kia là ngôi làng của người Môn. Và đó là cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan. Và bây giờ thì Khoai đang tranh thủ đi qua thật nhanh trước khi mà các nhà sư đến. Thật ra là bây giờ là còn trễ mọi người, 6 giờ 15 rồi thì tại vì từ 5 giờ rưỡi sáng là người ta đã bắt đầu đi khất thực rồi. Người dân ở đây người ta hay tự nấu cơm nếp nè, rồi nấu những cái món ăn buổi sáng sớm, xong rồi người ta bỏ vô những cái giỏ lễ trang trọng rồi người ta đem cúng dường. Còn cái này là mình là khách du lịch, mình mua như vậy thì nó nhìn nó hơi công nghiệp quá mọi người. Được. Giờ nếu mà mình muốn thì mình có thể mua thêm những cái món đồ lễ nào ở đó. Dạ không, cô hỏi chắc là có mặc. Cảm ơn khách, mày có mặc đồ của người dân đấy không? Không á. Đừng lo. Cũng y chang như mọi người cũng là 100. Mình cứ mua giỏ cái gì này đi ha. And 30 bạc. 30 bạc cho cái bịch này. Là đồ ăn thôi mọi người, mình có thể cúng dường cho nhà sư đồ ăn và nước. 130 bạc chó này mày gặp. Xin tiền xu ơi. Trời ơi, tự nhiên cái giỏ đầu tiên mà mình mua cái Khoai thấy là nó bị mì gói nhiều quá. Trong khi cái giỏ này nha, có sữa nè, có nếp nè, rồi có món mặn, đồ ăn luôn mọi người. Có đồ ăn, có nếp, có trái cây, có khăn giấy, có bánh, có sữa, có bông nữa. Nên cảm giác là cái giỏ này nó chuyên nghiệp hơn. Còn giỏ này thì Khoai nhìn thấy là trong đây có mì gói, cá hộp, rồi sữa. Ok. Chị nói hồi lại trả cái giỏ cho chị. Dạ, cảm ơn. Cảm ơnครับ. Rồi mình sẽ cùng nhau đi lên cầu Môn.
Và đây, cây cầu gỗ dài thứ nhì thế giới và dài nhất Thái Lan. Mọi người sẽ thấy có rất là nhiều cô gái người Môn. Hello. Người ta đang đội trên đầu những cái mâm bằng nhôm. Sorry. Take a picture. Take a picture. 안녕하세요. Trời ơi, không phải 안녕하세요 đâu em, anh là người Việt Nam. Cảm ơnครับ. Cảm ơnครับ. Chắc gửi sợ rớt của người ta mà mẹ ơi. Được không em? Thì cầm giùm cái này luôn đi. Có cái quai ở đây. Sao nó méo xẹo vậy? Ủa vậy hả? Méo hả? Là thật ra người ta ở đây á, người ta là đội cái mâm lễ này chuyên nghiệp á mọi người, là người ta không có cần vịn tay luôn, người ta đi bình thường luôn á. Còn như Khoai là người không chuyên, Khoai vịn cái tay mà Khoai còn sợ nó ngã nè. Thôi trả lại cho bé thôi. Em đợi em không có ngã được. Sư đòi thử không? Sư đòi thử không? Okay. Rồi vịn đi chứ không có ngã hư khuôn nhỏ. Trên đây cái nồi này Khoai thấy nó móp nhiều chỗ lắm, chắc là rớt mấy lần rồi. Chứ do khách du lịch làm rớt mới móp vậy. Nó phải móp mà móp mấy lần nè mọi người. Nên là chắc là khách du lịch làm rớt con nhỏ nhiều lắm rồi đó. Vậy có thể là cái lần rớt tiếp theo là từ Su Mana. Không có nè, anh coi em đi bình thường nè. Rồi phải đi về kết quốc luôn. Rồi đi đi. Ủa sao thấy nó dẻo lắm ta? Nhẹ ha, nhẹ hững à. Ở đây là mấy cái trống thôi để cho khách du lịch chụp hình là chính mọi người. Chứ thật ra nếu mà người ta để đồ lễ trong đây á, nặng lắm. Ủa, có đồ. Thường mấy người ta hay dâng lễ, người ta để đồ lễ ở trong đây, người ta đội lên đầu nè, để người ta đem đến cho. Để cầm lấy cho mình. Ê, có gì chụp lại giùm tao nhé. Thôi quay phim này vậy cắt. Không có ý là chụp. Chụp cho nó đừng rớt ha, hết hồn tôi chụp hình. Cái này là phải giữ kỹ rồi mọi người chứ không rớt thiệt à. Rồi đi bộ thẳng qua đây thử coi. Không vịnh luôn. Mớp thì đền. Rồi thử nha, 2, 3, cố lên. Đây, ta đội cho. Đây nè, để ta đi lại, ta đi nè mọi người. Mọi người thấy các bé gái ở đây nè, đâu có vịn tay đâu, người ta đi lại bình thường. Mình sẽ bắt trước. Mình cũng sẽ không vịn tay để mình đi. Là mình sẽ Anh phải đi 10 bước cho em. Chắc một bước rất gái quá. Cố lên. Bước đầu tiên là chúng ta phải thẳng lưng, thẳng đầu, thẳng cổ. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau bước thật là chắc và giữ trọng tâm. Thôi, anh trả em này. Cảm ơnครับ. Vịnh hả? Đây gái. Bye bye. Dạ, bye bye em. Thật ra là Khoai cũng không cổ súy cái việc mà mình để mấy em nhỏ đi ra ngoài cái cầu rồi chụp hình với khách du lịch để mà kiếm tiền giống vậy. Nhưng mà biết nói sao giờ mọi người, mỗi nhà mỗi cảnh mà. Bây giờ nếu mà mọi người có tới đây mà chụp hình với mấy em á thì coi như là tùy duyên đi mọi người. Có thể gửi mấy em ít hay nhiều, hoặc là có thể giúp các em bằng một cách nào đó, hoặc là có thể không chụp hình với mấy em cũng được. Mọi người sẽ nhìn thấy nè, ở dưới đây người ta cũng xây rất là nhiều những cái nhà khách sạn cho khách cho thuê. Bữa Khoai tới đây trễ quá nên là Khoai cũng tìm ở trên mạng, nhưng mà mấy cái phòng này người ta đã cho thuê hết rồi nên là không có kịp thuê. Nên là nếu mà thuê ở đây là mình có thể thấy được nguyên cái view cây cầu đẹp thiệt đẹp luôn. Bây giờ thì nước sông nó đang là cái mùa cạn nước nên là chúng ta có thể nhìn thấy được cái bờ đang rất là thoải thoải đằng kia. Chứ tới cái mùa mà nước cao là nó ngập lên trên đó luôn. Cái cầu Môn này là một cây cầu rất đặc biệt, không chỉ là cây cầu gỗ dài nhất Thái Lan không, mà nó còn mang cả cái câu chuyện lịch sử đó mọi người. Trước năm 1987 thì thời đó hai bên bờ dòng sông này, người Thái và người Môn, người ta
rất là khó để mà qua lại với nhau, giao thương với nhau. Hoặc là con cháu đồ đi học ở bên làng Người Mông mà muốn đi qua bên bờ bên kia đi học á, vô mùa mưa là nước sông này nó rất là dữ và nó chảy xiết, không thể nào mà đi bằng thuyền này nọ đơn giản. Cho nên khi mà nhìn thấy cái sự khó khăn của người dân khi mà đi lại giữa hai bên bờ như vậy, thì một cái nhà sư rất là được người Mông kính trọng, nhà sư đó tên là Luang Pho Utama, thì nhà sư đã vận động quyên góp hàng ngàn người cùng nhau góp sức, góp chi phí để mà xây dựng lên cái cầu gỗ này. Và suốt 2 năm luôn mọi người, cái cầu này được xây bằng sức người và đã không có máy móc hiện đại gì hết, mà người ta đã xây lên được một cái cầu dài tới 850m để nối hai bên bờ. Và nó trở thành một cái câu chuyện truyền cảm hứng với người dân làng Mông và người dân Thái bên kia bờ cho tới ngày hôm nay. Đã từng có một cái thời mà cái cầu này bị lũ cuốn trôi hồi năm 2013 thì vậy. Thì lúc đó nước lũ quá thì lớn, nó cuốn theo rác, cây rừng với lại lục bình, nó đã cuốn trôi cái cầu. Thì sau này người ta mới xây dựng lại. Ở đây thì Khoai thấy đang có rất là nhiều người dân ở đây. Và chúng ta sẽ đi qua hướng bên này. Mọi người sẽ nhìn thấy cái màu đỏ rất là đặc trưng. Đó là màu đỏ của trang phục truyền thống của người Mông. Và người ta cũng quấn xà rông. Trời mưa rồi. Dạ cho con đi với cô, con chạy trốn trời mưa. Mấy trời có tóc bay đó. Đang giới thiệu hăng say thì trời mưa mọi người. Thời tiết mấy hôm nay không thể đoán được, mưa từ sáng sớm tới chiều tới trưa tới tối, thời điểm nào trong ngày cũng có thể mưa. Không thể nào đoán được luôn. Và hình ảnh của nhà sư Luang Pho Utama vẫn được người dân nơi này lưu giữ lại một cách rất kính trọng ở hai bên đầu cầu, giống như là một lời nhắc nhở về vị sư đáng kính đã giúp cho người dân nơi đây có thể đi lại thuận tiện và dễ dàng hơn. Và sau khi mà cây cầu bị phá hủy bởi lũ vào năm 2013 thì khoảng 1 năm sau đó thì chính phủ của người dân đã cùng nhau phục dựng lại cái cầu này. Và đây là hình ảnh mà mọi người có thể nhìn thấy. Mưa đâu đó cỡ 5-10 phút thôi mọi người, xong rồi trời tạnh liền. Trong buổi sáng này thì Khoai cũng có bắt chước người dân địa phương. Khoai dâng lễ đến các nhà sư. Thì khi dâng lễ mình chỉ cần bỏ giày dép ra, mình đi chân không để chạm đất giống như các sư. Rồi mình gửi những cái món lễ của mình. Các sư sẽ có một cái túi đeo theo bên người để mà bỏ vô cho tiện. Thì sau đó mình sẽ ngồi thấp xuống để mà được các sư chúc phúc. Đơn giản thôi mọi người, mặc dù là Khoai không hiểu các sư nói gì, nhưng mà cái cảm giác, cái không khí làm cho Khoai có một cái cảm xúc rất là yên bình. Và nếu mà có dịp mọi người nhớ qua đây và thử trải nghiệm cái cảm giác mà mình cúng dường cho các nhà sư nha. Mỗi buổi sáng như vậy ở đây thì dân làng sẽ đứng dọc hết các cái con đường trước nhà của người ta. Nhiều khi các nhà sư chưa đi tới thì những người dân người ta đã đứng đợi trước rồi. Có những người sùng đạo thì người ta còn bái lại các nhà sư từ xa nữa. Thường thì Khoai thấy mọi người cúng dường cũng đơn giản lắm. Cơm nếp mọi người tự nấu ở nhà, hoặc là đơn giản là mình có gì mình cúng dường cái đó. Các nhà sư thì cũng sẽ không có quá câu nệ cái đồ đó có giá trị nhiều hay giá trị ít. Ví dụ mọi người sẽ nhìn thấy có một bác, bác đang có một cái tô cơm hoặc là cơm nếp gì đó với là cái muỗng. Thì bác chỉ múc từng muỗng một để vào trong cái tô của từng nhà sư một. Các nhà sư thì cứ đi ngang qua và nhận lễ thôi. Rồi đằng xa xa kia thì có các cô chú khác cũng đang ngồi thấp xuống dưới mặt đất để đợi tới lượt mình cúng dường. Và việc cúng dường này sẽ diễn ra mỗi ngày. Khi mà Khoai quan sát thì không phải tất cả những người dân ở nơi đây đều sùng đạo, nhưng mà phần lớn người dân, nhất là những người lớn tuổi, thì mọi người có một cái niềm tin rất mãnh liệt. Và mọi người xem cái nghi thức cúng dường mỗi ngày này giống như là một cái điều có thể ban phước lành đến cho gia đình của mình, đến cho bản thân mình, và còn mang cả công đức tới cho những người đã qua đời, những người đã ở bên kia thế giới nữa mọi người.
Nếu mà nhìn kỹ hơn thì mọi người sẽ nhìn thấy có những người đi theo các nhà sư. Người ta cầm theo mấy cái bao, mấy cái túi lớn để mà bỏ những cái đồ cúng dường như trong đó phụ các nhà sư. Những người này giống như là những người làm công quả công đức thôi mọi người. Các nhà sư sẽ không thể nào tự mình mà mang hết tất cả những cái đồ lễ của người dân trong làng. Thì những cái chú này sẽ đi theo để mà mang phụ. Rồi những cái đồ lễ, những đồ cúng dường này sẽ được đem về chùa để chia cho các nhà sư khác, hoặc là chia cho những người xung quanh chùa, những người mà cần những cái đồ này. Và khi mà nhận cúng dường thì sẽ không được nhận với lòng tham. Người dân cúng dường cái gì thì các nhà sư sẽ nhận cái đó. Và người dân cũng vậy, khi mà cúng dường thì cũng phải cúng với lại cái lòng thành kính và cái thành tâm của mình. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn sáng thôi. Ở đây thì mọi người sẽ thấy bên đầu cầu có rất là nhiều những quán ăn sáng. Bên đây, bên đó, bên kia. Và những quán này thường sẽ bán cái món cháo ăn với quẩy, hoặc là bán mấy món cà ri kiểu của người Môn. Món cháo thì sẽ giống người Thái và người Hoa, nên là mình vô một cái tiệm thôi mình có thể ăn được cả ẩm thực của người Môn, người Hoa và người Thái. Ăn sáng thôi mọi người, cháo thơm lắm luôn á. Ở bên đây người ta bán trà, cà phê, còn bên đây thì bán cháo, bán đủ thứ món hết. Có một cái tủ đựng quẩy ở đây. Xong ở đây là người ta để nước để cho người ta uống miễn phí hay sao á, để dịch chứ. Và ở đây có một cái quầy người ta bán trứng ốp la. Rồi bên kia là kia thì chỉ có cái nhìn cái tô cháo ngon lắm. Nướng, sạp. Dạ nướng. Món ăn sáng này rất là quen thuộc mọi người. Gần giống như là những cái món cháo ở Việt Nam mình, hay những món cháo ở những cái nước mà châu Á khác. Cháo trắng, một cái trứng mà kiểu trứng onsen á, xong rồi thịt bằm để lên trên là xong. Trên cái bàn gia vị này thì có nhiều thứ lắm. Mọi người sẽ thấy là có giá nè, có cà chua nè, giá nè, bắp cải, gừng, hành lá. Khoai là khoai men, hành lắm, xuông hành không? Giờ có nhiều. Mình sẽ tự lấy cái muỗng mình trộn lên mọi người, cho nó chín hành chứ không để hồi nó nguội mất. Thùy có ăn hành không? Bỏ luôn nè Thùy. Trộn lên mọi người, đừng có làm bể cái trứng lòng đào của mình. Cái lòng đào của chị thì bể bét à. Ủa sao của chị thì xui vậy? Chị thì chín, cháo cũng đang nóng đó, ít thôi thì trộn lên. Tỏi phi cũng ngon á. Một cái tô cháo đơn giản là mình chỉ cần thêm hành lá, rồi thêm xíu gừng, thêm xíu tỏi phi cho thơm, rồi mình thêm cái sợi bún khô chiên giòn để lên trên mặt. Mọi người thấy cái sợi bún chiên nó phồng lên vậy á, nhưng mà mình trộn vô cháo là xẹp xuống à. Nhìn giống mì xào giòn ở Việt Nam mình ghê. Cái cảm giác khi mà mình trộn cái sợi bún chiên này vô cháo á, nó sẽ mềm lại, nó dịu lại. Nó gần giống như là cái món cháo mà bỏ cái bún tươi ở miền Tây mà Khoai hay ăn vậy đó. Khoai sẽ múc cái trứng ăn trước nha. Tùy sở thích, có người thích trộn cái lòng đỏ vô chung cháo luôn. Ồ, trời ơi, cái lòng đỏ đỏ rực luôn, đảo vậy. Trứng này á còn ở Rồi. Ăn luôn cho đi. Trứng xịt. Mọi người ơi, bây giờ nó thành trứng chải rồi. Trứng rất là béo, lòng đào. Mình trộn luôn cho cái cháo của mình nó có màu sắc luôn. Múc một muỗng có đầy đủ mọi thứ. Cho có con ruồi nó bay tới tay tôi vậy. Có gừng á, ấm bụng. Xong mình nhai trúng thịt bằm á, nó béo béo. Nói chung là sẽ giống như là cháo trắng thịt bằm ở Việt Nam mình, có thêm cái trứng lòng đào thôi. Một bữa ăn sáng rất là nhẹ nhàng. Và người ta bán tới 3-4 tiệm về bên đầu cầu. Bên kia có một cái tiệm kia bự hơn nữa, tiệm kiểu mà ghế thấp thấp như nè. Nhưng mà mọi người thích tiệm nào thì cứ vô tiệm đó. Tại vì mọi người ở đây á, bán cái món này nó cũng tương đương nhau thôi, cũng không có phải là quá khác biệt. Ở đây thì mấy chị cũng có một cái quầy bán trà mọi người. Sữa đặc, một xíu bột béo
Rồi, trà này trà dớ. Mọi người sẽ thấy chị có một cái nồi để chị ủ cái trà bên đó. Và khi nhiệt độ cao liên tục như vậy sẽ chiết xuất được cái trà rất là đậm đặc. Và đây là cái trà Thái đỏ mọi người. Chị Lê bỏ vô một xíu cái sữa béo của Thái Lan. Vậy là xong một ly trà sữa Thái. Và đó chính là trà sữa. Còn trà mà không sữa thì chỉ đơn giản là trà với đường thôi mọi người. Rồi, Khoai thì uống trà sữa Thái mọi người. Còn hai đứa nhỏ mọi người biết tụi nó uống gì à? Tụi nó phát hiện ở bên đầu cầu có một tiệm trà sữa Trân Châu. Tụi nó đã đi qua bên đây để đứng chờ sẵn. Ủa, chủ tiệm đâu? À, chủ tiệm đã xuất hiện. Đây là trà sữa Trân Châu. Ủa rẻ quá vậy? Có 20-25 bạc một ly vậy? Chắc ly nhỏ. Nhưng mà rẻ ha. Một ly 25 bạc là có 20.000 tiền Việt Nam thôi. Mình nhìn thương hiệu rồi người ta làm cũng bài bản lắm nha. Chị khác đó là bình thường mình hay uống với là sữa, còn Khoai là chỉ có trà và nước đá và đường. Cái vị trà rất là đậm, thơm một vài loại thảo mộc đặc trưng của trà Thái đỏ. Mình có nên kêu thêm một cái ly trà sữa Trân Châu chung với mấy đứa nhỏ không ta? Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi ra bờ sông mọi người, đi ở phía dưới cái chân cầu luôn để mà ra bến tàu, để mà mình cùng nhau mướn cái tàu đi ra ngoài giữa hồ. Hồi xưa cái này là cái con sông bình thường nhưng mà sau này người ta làm đắp đập để mà ngăn lại làm một cái hồ chứa, đập chứa đó, thì nó thành một cái lòng hồ rộng lớn và nó nhấn chìm những cái ngôi làng cũ và những cái chùa chiền cũ. Thành ra bây giờ nó có những cái ngôi chùa, những cái công trình hồi xưa nó ngập lững lững ở dưới mặt nước đó. Rồi người ta bắt đầu tổ chức một cái tour đi thuyền để ngắm những cái chùa mà ngập dưới lòng hồ đó. Rồi mình quẹo phải qua là sẽ thấy một cái bến tàu. Hai bên bờ đều có mọi người. Mình ở đây cũng được, bên kia cũng được. Người ta có để một cái bảng giá sẵn ở đây luôn để mà mình biết là một cái thuyền vậy là 1.500 bạc là đi được tất cả các địa điểm luôn. Còn đi ít hơn thì là 1.200, 800, 500. Chắc là mình đi hết luôn mọi người. À, 3 chùa là 500 bạc. Ai sửa số 5 là vậy? Chính quyền sửa hay mấy anh tự sửa vậy? Hai cái hình như là số 8 đúng không? Hay là Không biết. Thôi kệ đi. Hay đi hết luôn? On. Không đi hả anh? Cannot go. À, chắc là tùy mùa mọi người ơi. Không đi. Ok. Thôi vậy. đi 3 cái thôi cũng được. Vậy phải đi 3 cái kia thôi. Ok. Vậy mình đi cái đó thôi mọi người. Anh nói là mùa này thì hai cái này không đi được. Nên là Khoai nghĩ là do theo mùa nước hả ta? ทำไมเราถึงไปที่อื่นไม่ได้ล่ะ น้ำมันน้อยอยู่ น้ำน้อยอยู่ À, ok. Anh nói là do nước thấp quá. Cái mùa này mùa khô không có nhiều nước nên lòng hồ thấp nên không có thể tiếp cận được những địa điểm kia. Nên là mình chỉ đi được 3 địa điểm là 3 cái ngôi chùa cũ ngập dưới lòng hồ thôi. Thật ra mọi người sẽ thấy sáng trưa chiều tối hổm đây Khoai đi mưa hoài, nhưng mà cái lượng mưa đó có vẻ như là cũng chưa có đủ để mà lấp đầy cái lòng hồ này. Khoai tính là mình đi xuống dưới cái bến thuyền ở dưới kia luôn kìa, xong rồi mới nói chuyện với mấy ảnh. Ai về mấy ảnh đứng ngay cái đầu cầu này đón rồi, vừa mới thấy bóng dáng khách du lịch thì mấy ảnh hỏi đi đâu liền. Mua cá phóng xanh đi anh. Đâu? Kìa bên trái kìa. Người ta có bán luôn cá để mà mình có thể mua phóng xanh. Nhưng mà Khoai... Sao chị? Để dâng lên chùa nhang với lại ấy. How much? Khao rồi. อันนี้40 บาท 40 โคนละ บาท 20 บาท 60 20 บาท bạc. โคนละ20 บาท 60 บาท Đấy luôn để có gì mình ra chùa mình đốt. Thị ơi cầm Thị. ครับ Cảm ơn มาก ครับ ค่ะ Dạ. Mấy chị ở đây nhanh ghê mọi người. Chị bán cá. Ủa chị bán cá luôn hả? Đi... Cá phóng sinh là cũng của chị luôn mọi người. Chị là bao xô dịch vụ của cái con đường này hay sao đó.
từ cái góc này mọi người có thể nhìn thấy được cây cầu gỗ của người Môn rất là dài và rất là cao. Cao như vậy là đơn giản là khi những cái mùa mà nước ngập á thì cái lòng sông này nó sẽ cao lên như vậy luôn, nó sẽ dâng sát bờ. Cầu này người ta cũng làm bằng tre luôn, nó gần giống như là một cái loại bè được kết lại bằng tre, và khi mùa nước lên thì cây cầu này nó cũng sẽ nổi theo con nước. Nếu mà mọi người muốn cái hồ này mà đẹp nhất á, thì ráng để khoảng 1-2 tháng nữa, đâu đó cỡ tháng 7, tháng 8, tháng 9 hoặc là cuối mùa thu là nước lòng hồ trong xanh, là nước nó nhiều, nó bao la đẹp hơn. Đây, cầm những cái bông này đi. Bao xuồng luôn, ngồi đã thiệt á. Ôi, nước em thấy cũng trong mà. Thì nước trong mà. Mọi người thấy nước này. Tại vì nước này kiểu cái hồ này cũng trên núi á, nên là nó cũng không có nhiều phù sa, thành ra nước thật ra nó cũng trong nhiều so với mấy cái con sông. Cái góc này mình có thể thấy được cận cảnh hơn cây cầu. Đi thôi. Những cái mùa mà cao điểm khách du lịch đó là mấy cái chỗ này là những cái quán ăn, những cái quán nhậu trên sông, những cái chỗ bến thuyền cá nhân check in khách này nọ. Nhà người ta sống ở trên đây nữa mọi người. Rồi này giống như quán nhậu trên sông ha. Kìa quá trời quán luôn á, quá trời quán ăn quán nhậu luôn. Mà đúng là những cái quán này là mùa đông khách thì mới có khách thôi, chứ còn mùa này thì khoan thấy người ta đóng cửa hết à. Ê, có cái ôi, đảo vậy hả? Tắm ở đây sao dám trời. Ta thấy hết làm sao? Bên đây đẹp nè, bên đây đẹp nè. Trước kia thì cái lòng hồ thủy điện này là một cái khu vực cư dân sinh sống rất là đông đúc và có nhiều ngôi làng ở đây. Nhưng mà khi người ta ngăn đập và trữ nước thành một cái hồ thủy điện bao la rộng lớn này thì những ngôi làng đó bị nhấn chìm hết mọi người. Và dân làng sẽ di cư tới cái khu vực làng mới, là cái khu mà làng Môn mà hồi nãy mình đi qua mà mình ăn cháo đó. Cho nên mỗi lúc mà lòng hồ cạn nước thì những ngôi chùa, những công trình cũ sẽ xuất hiện trở lại. Và những cái tour mà tham quan những cái ngôi chùa cũ mà đã ngập ở trong lòng thủy điện này á, thì không chỉ dành cho khách du lịch không đâu, mà còn dành cho cả những người dân địa phương nữa. Những người dân ở đây người ta rất là sùng đạo, và dù một ngôi chùa đã bị bỏ hoang hay là đã bị bỏ lại ở trong một cái nơi cũ, người dân vẫn sẽ gìn giữ và tìm cách nào đó để có thể thờ cúng. Đây cũng chỉ là phế tích thôi mọi người, là tàn tích của công trình cũ thôi. Ở trong đây người ta vẫn để tượng Phật để mà thờ cúng, và nếu ai mà đốt nhang hay là dâng hoa lên cho Phật. Khoai nghĩ á, hồi xưa ở đây mọi người, những cái này là từng là những ngôi chùa của người dân sống ở những cái thung lũng xung quanh đây. Nhưng sau này khi mà chính quyền người ta đắp đập và người ta làm hồ thủy điện, hồ chứa đó, thì nước nó dâng lên, và những ngôi làng ở đây là người ta phải di tản tới những cái nơi cao hơn để mà tái định cư. Thì những cái ngôi làng cũ thì nó đã chìm xuống dưới mặt nước lâu năm, thì nó cũng đã không còn nhiều vết tích rồi. Nhưng mà trừ những ngôi chùa lớn thì vẫn còn lại, như mọi người đã nhìn thấy đây, vẫn còn lại những cái vách tường mà mình nhìn thấy được. Và khi mà nước rút xuống thì người dân sẽ đặt những bức tượng Phật ở trong này để cho những người khách du lịch hoặc người dân ở đây, ai mà muốn đến những cái ngôi chùa cũ này viếng tượng Phật và dâng lễ dâng hoa. Nhưng mà khi tới mùa nước ngập thì người ta lại mang tượng Phật di dời đi. Thì mùa nước ngập thì mình cũng sẽ không thể nào vô trong đây được, mà mình chỉ có thể đi thuyền xung quanh thôi. Nó ngập lên tới tuốt qua khỏi cái nóc của ngôi chùa này luôn. Tự nhiên mình mang vớ. Mọi người thấy cái phao người ta làm bằng tre không? Thì cái ống tre như vậy nè, nó sẽ mùa mưa nước nó ngập lên khỏi công trình này luôn.
thì ống tre này sẽ nổi lên và nó có chứa theo cái cờ ở trên đó. Nó nổi lên cao vậy thì sẽ báo hiệu cho những cái người đi thuyền, người ta biết là ở dưới này có công trình ngầm, có ngôi chùa ngầm để chạy né ra, để không có đụng vô trong đây gây tai nạn. Mấy cái gốc cây xung quanh đây mọi người sẽ để ý là nhiều gốc dừa lắm. Với lại chủ yếu là những cái gốc cây cổ thụ mà ngâm nước rồi phơi nắng từ mùa này qua mùa kia thì bây giờ cũng bắt đầu mục hết rồi. Khoai nghĩ là cỡ tầm vài năm nữa thì mấy cái gốc cây này khi mà nó mục hết á, cái khung cảnh mà kiểu nhìn ma mị về chắc là nó cũng sẽ không còn nữa. Cái cảm giác mà mình đi qua những cái khu vực mà đã từng là nơi ở của rất nhiều người dân á, mà bây giờ nó trở thành một cái lòng của một cái hồ thủy điện. Xong rồi những cái gốc cây trơ trụi, những cái công trình còn sót lại, làm cho Khoai có một cái cảm xúc khó tả lắm mọi người. Phía trước chúng ta chính là một cái gò đất, và ngôi chùa tiếp theo sẽ là một ngôi chùa đặc biệt. Tại vì đây chính là công trình hiếm hoi không bị chìm dưới mặt nước khi mà cái hồ thủy điện này hình thành. Chỉ thấy có một cái láng, một cái tum nho nhỏ ở trên bờ kia thôi mọi người. Ngôi chùa tiếp theo chúng ta đến tham quan có tên là Wat Sumdat mọi người. Ngôi chùa này thì may mắn hơn cái ngôi chùa đầu tiên mà mình mới tham quan, là ngôi chùa nằm ở trên một cái ngọn gò đồi cao hơn cái mặt nước thủy điện. Cho nên đó là khi mà người ta làm cái đập thủy điện này năm 1984 á, thì ngôi chùa vẫn nguyên vẹn và khô ráo ở phía trên cao. Nhưng vì sao ngôi chùa này lại trở nên hoang vắng hơn? Là vì đơn giản á, là cộng đồng cư dân người Môn á, người Karen á, người ta ở cái lòng hồ này khi mà nước ngập thì những cái cộng đồng cư dân xung quanh ngôi chùa đã phải di tản, phải tái định cư ở nơi cao hơn. Thành ra là xung quanh chùa không còn người sinh sống nữa. Và những cái cộng đồng cư dân đó người ta cũng phải xây một cái ngôi chùa khác ở cái nơi mà người ta tái định cư. Ngôi chùa đã bị tách biệt 30 mấy năm rồi mọi người, nhưng mà mọi người sẽ thấy mấy cái thềm xi măng có vẻ như là vẫn còn mới. Khoan nghĩ là cũng có những người tới đây để mà tôn tạo, để mà bảo tồn cái chùa. Khoan nhìn thấy có một sinh vật, đó chính là một bà sâu lông, nhìn như cục bông luôn nè. Ê đây nữa nè. Đây nè Sâu. Nó bự như ngón tay mình luôn, một đốt tay. Nó cắn á. Gì ghê vậy? Thiệt có hả? Nó giỡn không biết. Bắt con sâu lông cho chị Hì đi. Chị Hì gắn vô cái lỗ tai làm bông tai. Rồi, mình vô đốt nhang cái rồi đi. Tự nhiên cái vô trong này cái Khoai thấy hơi có một cái cảm giác hơi buồn buồn mọi người. Tại vì nếu mà tưởng tượng 30 mấy năm về trước thì nơi đây sẽ rất là đông những người hành hương, những người dân xung quanh người ta chăm sóc để chăm lo cho ngôi chùa này. Nhưng bây giờ thì chỉ là một cái công trình cũ và lâu lâu mới có khách du lịch tới thôi. Mình sẽ vô trong đó mình đốt nhang xong mình đi tiếp nha. Mình sẽ bỏ dậy ngoài này. À, rễ cây mọc vô trong hả? Người ta có cắt bớt mấy cái rễ dây leo rồi. Số 1. Số 1 là ở đâu? Đây hả? Số 1 là lời cầu nguyện đầu tiên này cho thấy bạn sẽ có một ân nhân mang đến niềm vui và thành công lớn trong mọi nỗ lực của bạn. Tuy nhiên, những điều ước của bạn sẽ thành hiện thực một cách từ từ
Nhờ sức mạnh của sự chân thành và trung thực, những điều ước của bạn sẽ được ban cho. Gia đình và người thân của bạn sẽ không phải chịu khổ sở và sẽ được hưởng may mắn hạnh phúc mỗi ngày đêm. Ngay cả khi bạn gặp phải một số vấn đề bất hạnh, nó cũng sẽ sớm qua đi, đừng buồn phiền. Về những người mắc nợ và những người thân, bạn sẽ sớm gặp lại họ, như thể trong một cuộc gặp gỡ thân mật. Những phước lành đặc biệt sẽ đến thỉnh thoảng nhưng sẽ không vắng mặt. Còn về người bạn đời của bạn, cả nam và nữ đều sẽ thực sự may mắn, như lời tiên tri này đã được báo trước. Trời ơi, vẽ xăm xịn quá vậy. Vẽ này là vẽ xịn. Số 10 đúng rồi, số 10 á. Để khoai đọc của Su nha. Lá thứ 10 khi rút ra giống như việc chìm vào giấc ngủ rồi mơ. Việc nói chuyện sẽ vô cùng khó khăn, ngày chết không rõ. Ngay cả khi bạn hỏi về đứa con trong bụng, nó cũng sẽ là một bé gái. Ngay cả khi bạn hỏi về đồ vật bị mất, hồi nãy có hỏi gì không? Tôi đâu hỏi đâu. Đừng mong tìm thấy chúng là mất luôn. Ê, mất cái mắt kiến thiệt. Khương mới bị mất mắt kiến hôm bữa luôn mọi người. Em coi chừng có bầu bé gái đó. Trời ơi. Ôi, mất cái mắt kiến thiệt. Nếu bạn hỏi về bệnh tật, việc phục hồi sẽ khó khăn. Ôi gì trời. Sao xong này xui với xui. Nếu bạn hỏi về bạn đời, chắc chắn bạn sẽ tìm được người mình mong muốn. Cái này là cũng có cái an ủi. Nếu bạn hỏi về vận may, đó là điều xấu. Hãy cẩn thận và chú ý đến sức khỏe mỗi ngày. Chỉ có mỗi bạn đời là tìm được thôi. Số 3 hả? Để coi chị Hì có bầu bé gì nha. Lá bài thứ 3 báo trước những điều bất hạnh và đau khổ như một ngọn lửa thiêu đốt. Tâm trí bạn sẽ rối bời và khó chịu dẫn đến bệnh tật. Lời trách móc và bất hạnh sẽ chiếm ưu thế. Bạn sẽ không có được sự nghỉ ngơi hay bình yên trong tâm hồn, trải qua những khó khăn cùng cực. Trong lúc khó khăn và tuyệt vọng, bạn sẽ mất đi uy tín. Kẻ thù sẽ âm mưu chống lại bạn, không mang lại điều tốt lành nào. Cuộc sống của bạn sẽ đầy rẫy đau khổ gần như đến mức chết chóc. Tuy nhiên, nếu bạn đang trong một cuộc chiến pháp lý, bạn chắc chắn sẽ chiến thắng. Việc tiếp cận người khác sẽ dễ dàng. Khổ quá chị Hì không có chuyện chiến pháp lý được. Những người mắc nợ sẽ biến mất, nhưng báo trước rằng bạn sẽ không được bất kỳ phước lành nào từ việc này. Việc tìm kiếm vận may sẽ khó khăn, người bạn đời sẽ không chắc chắn và do dự. Hãy bình tĩnh thân thể tâm trí và cố gắng thích nghi với lá bài thứ 3. Người nào rút được lá bài này phải làm việc thiện, bất hạnh sẽ biến thành vận may. Nghe chưa? Làm việc thiện là sẽ được biến thành vận may. Mình phải làm người tốt nghe không? Phải sống tốt. Cũng tốt mà, cũng hơi tốt rồi. Có một điều mà Khoai thấy rất hay ở nơi đây á, là mặc dù người dân đã di dời tới chỗ khác, cộng đồng cư dân xung quanh những ngôi chùa này đã không còn, hoặc là thậm chí những ngôi chùa đã ngập xuống phía dưới mặt nước và nó trở thành một cái công trình gần như là tàn tích rồi. Nhưng mà người dân người ta vẫn đến đây, vẫn đốt nhang, vẫn dâng hoa, vẫn dọn dẹp vệ sinh để giúp cho những cái ngôi chùa cũ này vẫn giữ được cái vẻ linh thiêng. Là Khoai thấy là người Môn cũng như là người Thái ở nơi này người ta rất là sùng đạo và người ta rất là kính trọng đạo. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống dưới để lên thuyền đi tiếp cái ngôi chùa còn lại, ngôi chùa thứ 3. Nhưng mà hồi nãy khi mà ba quẻ xong của Khoai, của Su với là của Thùy á, Khoai không hiểu sao mà khi mà mình đọc những cái quẻ xong đó có rất là nhiều điều đúng luôn. Mình sẽ không nói về mê tín dị đoan hay là gì ở đây hết, nhưng mà chỉ có một cái sự trùng hợp về những cái quẻ xong là nó đang rất là đúng với những gì mà ba đứa trải qua. Là sau khi mà xem xong cái đó là tự nhiên mình cảm giác có cái gì đó hơi bất ngờ với lại hơi khó hiểu ở trong lòng mọi người. Kiểu giống như bình thường mấy cái chỗ khác á, xăm thường là nó sẽ đọc tốt chung hết đúng không? Nó sẽ chung hết, còn cái này nó chi tiết ra. Ví dụ như Su nói về cái vụ mất đồ là Su vừa mới mất cái mắt kiếng xuống cái lòng hồ thủy điện 15 m là không tìm thấy được. Thì ở trong đó cũng ghi rõ luôn, nếu mà mất đồ thì đừng mong tìm thấy, mà rất khó để tìm thấy lại. Xong rồi Thùy cũng bị những cái vấn đề trục trặc trong cuộc sống, đọc tới đâu là dính tới đó thì hết hồn liền mà. Mà của em còn dính thêm cái vụ mà hiểu lầm nữa đúng không ạ? Su cũng bị hiểu lầm các kiểu nữa. Nên nói chung là đọc những cái quẻ xong đó tự nhiên cái mình hơi dừng lại, là những cái lời trong đó nó lại rất là đúng. Khoai thì Khoai là một người không quá mê tín dị đoan đâu,
Nhưng mà khi mà Khoai đọc mấy cái đó tự nhiên cái wow, sao mà giống những gì mình đang trải qua quá chừng. Mua nước lọc đi. Thôi để mình mua một chút nước để ủng hộ mấy cô chú ở đây. Thấy không có nhiều khách lắm. Đúng rồi, Sprite á. Cảm ơn khách. Cảm ơn khách. Rời khỏi ngôi chùa thứ hai này thì nguyên nhóm sẽ tiếp tục tới ngôi chùa thứ ba. Thì cũng tương tự như hai ngôi chùa kia, thì mình cũng vô đốt nhang, xong rồi mình ngắm nhìn một chút rồi mình rời đi thôi mọi người. Rồi, vậy thôi là đã xong cái tour du lịch ngày hôm nay của chúng ta. Cảm ơn khách. Bye. Và Khoai nghĩ đã tới lúc chúng ta đi kiếm gì đó để ăn. Bây giờ là cỡ 12 giờ trưa và chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn trưa. Một cái quán ăn gần bờ sông, gần một con suối nhỏ. Ban đầu là Khoai dự tính là mình sẽ ăn ở ngay chỗ gần cái cầu gỗ, nhưng mà đợt này nước nó rút thấp quá nên cây cầu view nó cũng sẽ không còn đẹp như mọi khi nữa. Nên là mình quyết định là mình đi xa hơn chút, cỡ 10-15 phút đi xe thôi, để tới một cái quán mà có phong cảnh đẹp hơn trước khi mà mình rời khỏi thành phố này. Mình sẽ quẹo qua cặp cái bờ sông bên kia là tới. Thấy kìa. Đậu luôn rồi nè. Anh thấy ở trong đó cũng rộng á, cũng có chỗ để đậu xe. Rồi. Sao thấy đông quá vậy? Phải ngồi hết trơn rồi. Ê mà sao có vài quán mà mấy quán này không có nổi với nước. Thôi đi quán khác luôn đi xui. Trong hình đẹp hơn mọi người, còn đây là người ta đang để trên bờ. Sao mà không có được kiểu giống như trong hình lắm. Chúng ta quyết định là đi quán khác. Chỗ đó đã quá kìa. Có cái thềm kìa, nước lên. Mà nhìn suối cũng thích quá ha, nhưng mà bây giờ người ta kê mấy cái nhà sàn này trên bờ rồi. Cái mùa mà hoặc là bình thường nước nó cao hơn á. Không, bình thường nước thấp hơn. Những cái mùa nước lặn á là những cái nhà sàn này nằm ở dưới mặt nước luôn mọi người, là mình ngồi ở trên mặt nước luôn á. Cậu này mình đang ngồi trên bờ rồi mình nhìn ra cái view thôi. Nên là Khoai đang có một phương án khác cũng đẹp không kém. Mình sẽ tới cái phương án thứ hai đó đi. Cũng đông người ăn quá trời kìa, nhưng mà tiếc quá. Anh nghĩ là do nước của cái suối đang chảy xiết quá nên là người ta bưng mấy cái nhà sàn lên trên bờ luôn. Còn bình thường mà nước nó đang lặng lặng mà ít mưa đó thì người ta sẽ để cái nhà sàn ở phía dưới lòng suối, mình ngồi ăn cái nước cái chảy róc rách ở phía dưới cái nhà sàn nó đẹp hơn. Rồi, không sao. Vì chỗ này là gần biên giới với Myanmar nên là sẽ có rất là nhiều những cái trạm kiểm soát, có mấy anh biên phòng bộ đội kiểm tra mình mọi người.ครับไปไหนครับเนี่ย Dạ, sorry. อันนี้ประเทศไหนครับเนี่ย Vietnam. Just go to restaurant. เดี๋ยวชิดซ้ายหน่อยครับ Restaurant. ชิดซ้ายผู้กองครับอันนี้นะครับคุยคนนิดเข้าคนเวียดนามครับเวียดนาม Việt Nam là được đi hả? Không biết, kêu tấp vô. ชิดซ้ายนะครับ Tấp vô để kiểm tra hả? Rồi luôn, hạnh phúc luôn. Trời ơi, người ta xếp hàng dài để kiểm tra luôn kìa. Xu đã bị bắt. Mấy anh sẽ yêu cầu mình đưa hộ chiếu ra, xong rồi kiểm tra ngẫu nhiên những hành lý trên xe của mình, rồi hỏi lý do mình đi qua cửa khẩu. Không, thật sự chỗ này cũng không phải là cửa khẩu mọi người, chỗ này đang là cái khu vực biên giới thôi. Là do Myanmar đang có chiến tranh nội chiến nên là bây giờ người Thái người ta thắt chặt những cái khu vực này, nên là mỗi người mà đi qua đây thì đều phải khai báo hết, kể cả người Thái, người nước ngoài. Thì mình chỉ đi qua đây để đi ăn thôi. Cái nhà hàng này nằm ở phía trong cái khu vực phải khai báo. Nhưng cuối cùng thì cũng xong. Hỏi một hồi thì rồi, bây giờ cũng chúng ta được đã thả. kiểm tra xong. Rồi mình thẳng tiến, mình tới chỗ quán ăn thôi. Cài dây an toàn đi tiếp. Chỗ này thì gần biên giới Myanmar mọi người, và Myanmar thì đang bất ổn, cho nên là bên phía Thái Lan người ta siết chặt những cái
kiểm soát về hàng hóa hay lưu thông những cái tuyến đường mà gần cái biên giới này. Thì mấy anh cũng không có làm khó dễ gì hết, mấy anh chỉ hỏi mình đi đâu, xong rồi coi cái hộ chiếu của mình, xong rồi kiểm tra coi mình chở cái gì trên xe. Hơi hồi hộp một xíu nhưng mà mất khoảng tầm 2-3 phút, 4-5 phút gì đó là xong. Hy vọng là quán có mở cửa. Với tình hình là cái quán này đang bị gọi là sao ta, tách biệt với thế giới bởi cái hàng rào kiểm soát lúc nãy. Thì Khoai không biết là khách du lịch người ta thấy bị kiểm soát như vậy, người ta có đi qua để mà người ta vô quán này ăn hay không. Chứ đi ăn cái quán này mà thấy sao thấy vô trong rừng rồi ha. Sợ quá, cái nào ở trong này có Myanmar vượt biên trong này Hả? Thiệt luôn, tự nhiên nhìn xung quanh không có người dân nào ở luôn á. Bên phía Myanmar đang chiến tranh cũng ghê lắm mọi người. Đáng lẽ là mình còn có một cái địa điểm tham quan nữa là cái đèo mà Ba Chùa với cái chợ biên giới của Myanmar với Thái Lan đó, hay lắm. Nhưng mà vì cái bất ổn chính trị nên là không có tới đó tham quan. Càng đi vô trong sâu thì tự nhiên Khoai càng thấy lo. Lo ở đây là không biết là quán có mở cửa hay không. Tại mình cũng không gọi điện cho quán được, mà cũng không có nhắn tin liên lạc gì với quán được hết. Nhưng mà tự nhiên trong lòng Khoai lúc đó Khoai không hiểu sao là có một cái động lực là Khoai nghĩ là quán này sẽ mở cửa, mình đã lỡ đi rồi, đi tới nơi luôn. Nên là nguyên đám cứ quyết định là cứ chạy thẳng. Càng chạy vô trong thì đường càng nhỏ dần. Và mọi thứ nó làm cho Khoai cảm giác giống như là mình đang đi về một cái vùng nông thôn, vùng quê vậy đó. Chứ không có giống đang ở biên giới. Ơi, có xe là có bán. Thời tiết mấy nay không được đẹp lắm, cái ngày nào Khoai cũng được ngắm mưa hết. Rồi mời mọi người cùng Khoai mình vô cái quán ăn này. Và đây mình rời xa tiếng của mấy bà chó, mình đến với một cái không gian rất là yên tĩnh. Rồi, đẹp ha. Có nguyên một cái ghềnh nhỏ này kìa, mà nước trong veo à, đã ha. Mà coi cái rễ cây dưới này, nhìn thấy rễ cây luôn. Rồi muốn tắm quá, ở đây người ta cho tắm vậy. Và trời mưa luôn rồi mọi người. Vô quán thì cái đập vô mắt Khoai đầu tiên là một cây đàn guitar với là một cái buồng chuối, một cái đồ bắt cá nữa, cái nơm bắt cá dễ thương. Mưa vậy sao mình nói thôi. Mình ngồi đây đi cạnh suối đi. Sawadee Cup. Đây là cô chủ á. Ngồi trong này hả? Ê, kia có cái võng hay là ở ngoài? Tiếng con ảnh ương hay con gì kêu ghê vậy? Trời ơi! Ê, mình ra cái võng đó mình nằm được không? Trời đã quá. Có cái võng luôn. Hồi nữa Thùy sẽ xung phong ra nằm cái võng đó ngủ trưa. Mấy cái ghềnh thác này nè mọi người là cũng nhân tạo thôi, người ta xây những cái bậc thềm xi măng để cho nước nó chảy á. Nhưng mà nhìn cũng rất là đã. Cái con suối này là con suối tự nhiên nha, mà cái ghềnh thì xây bằng xi măng để chặn lại để nó tạo thành cái dòng. Nước rất là trong. Ủa mình ăn rồi mình vô đó mình lựa hả ta? Rồi, Thị nằm liền rồi mọi người. Nằm liền. Chắc vậy quá. Mà không, những cái miệng nó lớn thiệt ha. Nếu mà không bàn về đồ ăn cũng như là những cái vấn đề biên giới với lại Myanmar thì Khoai thấy chỗ này là một nơi có không gian rất là dễ chịu. Cô chủ quán cũng rất là dễ thương nữa. Xong rồi có mấy cái thứ nhỏ nhỏ mà làm cho Khoai thấy nhớ quê. Ví dụ như là ở đây người ta để mấy cái nải chuối mình có thể ăn miễn phí. Một trái thôi. Mỗi người một trái đi. Cái nào vậy? Cái này chín không? Cái này nè. Chuối chín cây á. Dặn đại đi. Dạ không ra này nha. Không ra thì ơi. Rồi.
Chuối cao 9 cây mọi người. Ăn gì? Wow. Ở đây là cái nó nóng hổi luôn vậy? Nóng ruốc gì á? Gì vậy? Ê, chọn đi Su. Nóng hả? Thịt kho. Chúng ta có thịt xào. Nừng. Size. Chị hỏi là cái size nào? Dạ, ok. Dạ, nừng. Dạ. Này là thịt kho mọi người ơi. Thịt heo kho. Còn nóng hổi à, chị vừa mới nấu xong. Ở đây chị sẽ chuyên bán cơm trưa và những cái món ăn nấu kiểu gia đình. Trời ơi, sao thêm một tô mà thấy nhiều quá ha. Cá này ngon nè. Cái cá này giống trong phim. Cái gì quen Con cá nè. gật đầu á, cá gật đầu mà kiểu nhìn hài hài đó. Này là con cá bình thường cái người ta bẻ xuống. Hai con hay một con? Dạ, fish. Thôi ăn cái này đi, cho trứng nha. Cái này nè. Ê, thì có trứng ngon nữa. Cái trứng với đậu hũ. Chicken. Dạ. Nhiều món quá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 món ăn hiện tại mọi người. Tao hu. Chỉ cho tới 3 cái trứng luôn. Ê, nhưng mà nhìn con cá cũng muốn ăn nữa. Mà cái canh này cũng ngon này. Đây là canh cá nục với lại măng mọi người. Măng cũng là một trong những đặc sản ở nơi này. Chị múc từng chén cơm một, bỏ vô dĩa. Rất là đẹp luôn mọi người. Hàng bún sổ. Bún rồi, Này nưng khơ nậm chiên. Thích quá ha, kiểu cảm giác chị đang sống ở một cái nơi tách biệt với thế giới. Mà hay không? Mình hồi đấy vô nghe chó sủa đùng đùng cứ tưởng nó đi vô nhà người ta không? Mấy trứng, 2 trứng đi ha. Thôi, ôi ngon quá à. Tính thôi. Ê, quán này nấu ngon quá ha, như ăn cơm ở nhà. hai con cá luôn. Nằm yên nè, tưởng không vậy. Để Khoai đi một vòng mà quay cái không gian sống của chị nha. Khoai nghĩ cái tiệm này không quá nhiều khách đâu, nhưng mà chỉ những người khách mà thật sự biết cái tiệm này á, người ta mới đến thôi, chứ còn bình thường khách vãng lai chắc cũng không nhiều. Ở trong đây giống như là một cái quán mà chị được xây giữa một khu rừng luôn mọi người. Dây leo mọi thứ đều được giữ lại rất là tự nhiên. Và kể cả những cái đá, cục đá bự này, người ta vẫn không có san phẳng mà người ta vẫn để nguyên cái đá này và chỉ là xây nương theo cái địa hình có sẵn của cái khu vực này thôi. Và nó như một cái nơi làm cho Khoai tưởng tượng giống như Khoai đang đi du lịch sinh thái vậy đó. Rồi mời bà con cô bác mình ăn cơm với Khoai nha. Hôm nay cơm chúng ta đơn giản thôi. Một bữa ăn rất là giản dị đơn sơ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 món. Cái hương vị rất là Việt Nam rồi mọi người. Có cái mùi hành tím với lại cái đầu hành người ta kho trong này. Nên là cái mùi hành á, khi mà kho chung với lại thịt heo á, rất là quen thuộc. Mình có một cái chén mắm chính giữa đem ăn với lại rau. Rau sống của chúng ta sẽ gồm có cải thảo, đậu đũa, mấy trái cà với lại dưa leo. Xong đây mình có 2 cái trứng chiên lòng đào, có một dĩa bún, có một con cá gật đầu ở đây. Sau rồi mình có một cái tô cá kho măng hay là canh cá với măng tùy mình gọi thôi. Khoan nghĩ nó sẽ hơi mặn á, cái cách nấu của người Thái Lan. Thịt kho trứng hay là thịt ba rọi kho trứng với là chả hay sao á. Đậu hũ. Còn ở đây chính là thịt heo bằm xào với lại lá trúc và sả. Thịt heo bằm xào lá trúc và sả với ớt.
Mời mấy đứa ăn. Giống Việt Nam không? Đi chang. Y chang Việt Nam luôn hả? Thầy ăn cái gì vậy? Thịt heo xào, nó hơi mùi lá chút nhưng mà hơi cay nữa. Nhìn cái màu với lại cái mùi là giống, còn cái vị thì để từ từ. Thiệt ra đúng là cái kiểu ăn của người Thái á, mọi người, là mình sắp một cái, mình sẽ múc một cái dĩa nhiều món ăn xung quanh cục cơm luôn. Bỏ miếng ớt cho nữa cho nó xanh xanh đỏ đỏ cho em nhỏ thèm. Trời ơi, giống dĩa cơm tấm quá vậy. Trang trí mà em, tao thịt kho. Mình để làm cho đẹp chứ thôi mọi người, mình bỏ nó xuống đi. Đầu tiên là chúng ta sẽ cùng nhau ăn cái thịt kho này với cơm. Giống Việt Nam thiệt, mà hơi ngọt mọi người, ngọt hơn Việt Nam mình nhiều á. Qua thấy người Thái á, thường là người ta sẽ nêm nếm gia vị nó mạnh tay hơn, nó đậm đà hơn. Ví dụ chua cũng thiệt là chua, cay cũng thiệt là cay, ngọt cũng sẽ ngọt thiệt là ngọt. Và món này chính là điển hình của cái đó. Ăn cái thịt xào này đi. Mùi lá trúc nồng nàn luôn. Đây là thịt heo bằm người ta xào hả mọi người, là xào khô giống như là rang với lá trúc vậy, và ớt rất là cay nha, kiểu mọi người sẽ cảm giác được vị cay xè trong miệng. Mà cái món này thì nó lại ngược với cái món này là nó mặn, này thì ngọt, này thì mặn. Mình sẽ trộn hai cái này lại, gồm cả hai món luôn. Vị mặn ngọt đã vừa phải. Cái này đúng là con, đúng là tưởng nó là canh, nhưng mà cái nó rất là mặn. Nhưng mà ngon. Mặn nhưng mà ngon hả? Kiểu cách nấu á. Kiểu đậm đà gia vị đúng không? Cách nấu ngon, chỉ có điều là cái vị nó hơi mặn thôi. Thật sự là rất ngọt. Rất ngọt á. Nói chung là quan điểm của Thùy là món ăn ở đây có hai vị chính, đó chính là không, ba vị chính: ngọt, mặn và cay, đúng không? Chấm với lại cái mắm. Cái này là mắm người ta xào lên mọi người, người ta xào với lại ớt với lại gia vị. Cái mắm này kiểu chua chua ngọt ngọt, ta có nêm đường chanh, tỏi ớt. Làm phải nhớ mắm nêm Việt Nam mình. Một cái bữa ăn trưa nó rất là đơn giản, nó giống như một bữa ăn gia đình. Mình vô đây, hôm đó mà chủ quán bán món gì, nấu món gì thì mình vô mình coi, mình thấy thích đó thì mình kêu ra ăn thôi. Mà được cái là mình ngồi cạnh cái bờ suối này nữa, nước chảy róc rách. Hôm nào mọi người mà đi Thái mà đi qua cái khu vực này á, thì nhớ ghé ăn thử nha. Nó sẽ hơi khó đi một chút tại vì nó hơi gần biên giới Myanmar. Nhưng Khoai nghĩ là thời gian tới khi mà mọi thứ ở bên Myanmar ổn hơn thì người ta sẽ không có siết chặt đi lại nữa, thì mình đi qua quán này nó cũng sẽ tiện hơn, dễ hơn, nó không có khó khăn giống như nãy nữa. Và cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Hẹn gặp lại cả nhà mình trong tập tiếp theo ở hành trình Thái Lan nha. Ăn xong bữa cơm này, Khoai cũng sẽ xuất phát đi ra phía biển của Thái Lan.